tiếng hát đầy cá tính của mình, Đào Vĩnh Hưng sẽ đưa quý vị trở lại những khoảnh khắc vinh quang lẫy lừng một thời hoàng kim với những bản tình ca sau năm 1975. Bài ca không quên, Ngõ Vắng Xôn Xao, Mặt Trời Bé Con, Phượng Hồng, Huyền Thoại Mẹ, Mùa Chim Én Bay, v.v. Đó là những ca khúc đã từng khắc sâu trong ký ức biết bao giới nội địa. Và nó cũng chính là những dấu ấn đầu tiên dành cho một niềm đam mê của một trái tim biết hát. Với ước mơ như một cánh én báo tin mùa xuân về, ngày hôm nay con thuyền nhỏ chở đầy những kỷ niệm khắc khoải nồng nàn mang tên Đào Vĩnh Hưng xin được gửi lại.